Xin chào mọi người quay trở lại với Education, trạm giáo dục đến từ Vietcetera mùa đầu tiên. Mình là Hùng Võ, là host của chương trình. Hôm nay Hùng lại rất vui khi có cơ hội tiếp tục được đồng hành cùng với các bạn để gặp một cái khách mời rất là đam mê vào giáo dục. Và hôm nay xin chào mừng mọi người đến buổi nói chuyện với tiến sĩ bác sĩ Vũ Phi Yên. Xin chào chị Phi Yên. Xin chào mọi người, chào Hùng. Rất là cảm ơn chị Phi Yên đã nhận lời của Education và của Hùng để tham gia buổi nói chuyện này. Và trước khi mà chúng ta bắt đầu buổi nói chuyện thì chắc là để cho Hùng chia sẻ một số thông tin cơ bản về chị Phi Yên với các bạn, các thính giả theo dõi cái podcast của Education. Chị Phi Yên là một khách mời đặc biệt bởi vì chị có thể được coi là một minh chứng sống về trải nghiệm và giáo dục khai phong. Học và nghiên cứu cùng với thực hành không ngừng nghỉ trong suốt 14 năm trong y khoa chuyên ngành di truyền học tại các trường đại học bên Pháp cũng như Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch. Tiến sĩ bác sĩ Vũ Phi Yên không thỏa mãn với cách tiếp cận con người chỉ thiên về thể chất mà tự bổ sung cách tiếp cận về tinh thần qua những học hỏi và nghiên cứu tâm lý học. Từ tâm lý học lâm sàng tới liệu pháp nghệ thuật tới trị liệu biểu tượng nhân cao. Đối với chị Phi Yên, con người đầy phức tạp, có khả năng tự tạo cho mình hoặc gây cho nhau những vấn đề ghê gớm nhất. Đồng thời, hoàn toàn logic, con người cũng hoàn toàn đủ khả năng tháo gỡ những vấn đề đó và có tiềm năng phát triển thật xa, hầu như là không có giới hạn. Thật ra mà nói thì lúc đầu thì cái ý định của buổi nói chuyện hôm nay sẽ bàn về sức khỏe tinh thần. Nhưng mà sau khi trao đổi với chị Phi Yên tụi Hùng quyết định là mình sẽ đào một cái vấn đề rất là nền tảng mà nó sẽ là khởi đầu cho một cái sự hiểu biết và cũng như là một cái khả năng cải thiện sức khỏe tinh thần tốt cho mỗi người, đó là sự thấu hiểu bản thân. Và chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu cái chủ đề với một cái quote của Oliver Locke trong những người tạo ra hiện thực. Mỗi người chỉ biết có một hiện thực do riêng người đó cảm nhận được và do đó không có hiện thực của ai là đúng hơn cả. Mỗi hiện thực là thật, ít nhất đối với người cảm nhận được đó. Thì chị Phi Yên nghĩ sao về câu trích dẫn này? Rất là cảm ơn Hùng đã mở đầu câu chuyện một cách đầy thách thức như thế. Là Yên cũng hình dung được là 1 tiếng rưỡi sắp tới là chúng ta sẽ nâng vấn đề đến những cái chuyện xoắn não như thế nào rồi đó. Cái quyển Những người tạo ra hiện thực này là do mình chuyển ngữ từ bản tiếng Pháp của thầy Olivier Locke. Thì vì sao mình lại quan tâm tới nó? Vì đây chính là điều mình đã tâm đắc qua suốt bao nhiêu năm tháng. Thứ nhất, chính bản thân mình xung đột với lại gia đình. Sau đó mình rất là ngạc nhiên là vì sao tất cả những gì mà mình cảm nhận về thế giới, về cuộc đời nó có vẻ rất là sâu sắc và suy nghĩ chín chắn. Nhưng mà khi trình bày ra thì chắc chắn nó có những điểm mà người khác không thể nhìn thấy được. Ngược lại, người khác cũng dường như là họ sống theo một cái thế giới nào đó mà mình không hiểu. Thì khi mà mình dần dần nhận ra cái phần tinh thần của con người quan trọng hơn vật chất. Người có thể ngồi bên cạnh nhau rất là sát, nhưng mà cái đầu của họ, cái trí của họ, cái tâm hồn của họ có thể cách nhau xa như là từ trái đất tới mặt trăng vậy. Thì vì sao nó lại như thế? Nếu mà chúng ta hiểu được mắt mình mở ra mình nhìn thấy gì, thì thị trường của mình là rất rộng, mình nhìn được thật rộng. Cùng một lúc có biết bao nhiêu tín hiệu từ bên ngoài vào. Mắt chúng ta có thể nói là có khả năng quay phim, chụp hình. Nhưng mình bước vào, mình nhìn một cảnh và mình đi ra, mình chỉ chú ý và nhớ tới vài ba chi tiết mà thôi. Thì cái vài ba chi tiết đó nó khiến cho mình có một cái cảm nhận hoàn toàn khác với một người cũng bước vào cái cảnh đó rồi đi ra. Mà nó chỉ là mới nói về những cái cảnh tưởng thôi, chứ chưa phải là những câu chuyện động. Những câu chuyện thì ngoài hình ảnh ra nó còn có âm thanh, nó còn có nét mặt người đối diện tôi lúc đó biểu hiện như thế nào. Thì rốt cục cái sức chú ý của loài người có hạn. Mình chọn thu hẹp lại, lấy một số cái chi tiết mà tôi cho là quan trọng, đáng chú ý, tôi phân tích và tôi phản ứng với nó. Kết quả tôi chọn khác bạn, bạn chọn khác tôi. Thì điều tôi hiểu nó khác bạn hoàn toàn. Và từ bé tới lớn, từng giây từng phút chúng ta sống bên cạnh người thân của mình, cũng cái nhà đó, cũng thời kỳ đó, nhưng mà hai người chị em trong cùng nhà nhớ những chuyện khác nhau. Thì
mọi thứ nó cứ ngày càng chồng chất thêm với tháng năm. Như vậy thì làm sao để hiểu được cái hiện thực của mình và mình phải hiểu được hiện thực của người khác? Hiện thực mỗi người khác nhau nó tùy thuộc vào là cái khả năng bạn quan sát và chú ý. Mình nhìn một cảnh nó có 100 điều đang diễn ra, mình thấy được có 5 thôi, nó sẽ rất khác với một người thấy được 20 điều. Vậy cái khả năng chú ý đó mà càng tăng thì lúc đó là cái hiện thực của mình nó càng thực. Khả năng chú ý càng giảm thì lúc đó mình chỉ thấy một cái hình chụp mờ mờ của thực tế, và lúc nào mình hành xử cũng bị sai. Thì vì sao mà một người nhìn hiện thực mà thấy mờ, vì sao một người nhìn hiện thực mà thấy rõ? Nó phụ thuộc vào là trong quá khứ có được dạy để quan sát hiện thực hay không. Dạy và luyện càng nhiều thì thấy càng nhiều. Sherlock Holmes bước vào một cái cảnh thì ổng sẽ nhìn thấy cực kỳ nhiều dấu hiệu, trong khi Watson đi theo Sherlock Holmes nhìn không thấy được bao nhiêu hết. Thì cái đó, cái sự khác nhau giữa hai người là do luyện tập. Rồi, còn khác nhau lý do gì nữa không? Kiến thức nó tạo nên là mình thấy được nhiều hay ít. Giống như Einstein nói, lý thuyết quyết định là bạn đo được cái gì. Cho nên nếu bạn không biết chuyện đó có mặt trên đời thì bạn bước vào, bạn nhìn thấy nó mà bạn cũng không thấy nó. Sao ta? Gọi là mình có thấy nó nhưng mà mình không có thật sự thấy bằng não. Rồi, điều thứ ba khiến cho một người thấy hiện thực không như hiện thực đó là cái cảm xúc và sức khỏe của họ lúc đó. Sáng nay tôi đang khỏe, tôi đang vui, chuyện gì xảy ra tôi thấy cũng rõ đó. Nhưng mà 5 phút sau tôi bị đau răng, là coi như là mọi thứ xảy ra mà tôi nhìn thấy rất mờ nhạt, tôi chỉ nhớ có mỗi cái răng của tôi thôi. Thì cái sức khỏe và cảm xúc của mỗi người nó thay đổi liên tục trong ngày. Đói hay no, có đau cái gì hay không. Phụ nữ mà cái giai đoạn mà tiền kinh nguyệt á, là lúc đó họ nhìn mọi thứ khác hẳn. Đấy. Thì nếu như chúng ta hiểu mình thì chúng ta hiểu nó là cả một cái bộ phức tạp như vậy á. Có nghĩa là em qua cái chia sẻ của chị Yên á, thì em hình dung ra thứ nhất là đầu tiên là để mà có chăm sóc sức khỏe tinh thần á, mình phải bắt đầu từ một cái sự nhận thức rằng á, cái gọi là hiện thực của mỗi người là khác nhau. Nó không đơn giản chỉ là cái hiện thực khách quan bên ngoài, mà cái cách chúng ta nhìn thấy cái hiện thực từ cái góc nhìn của chúng ta. Và nó nên bắt đầu từ cái sự thấu hiểu. Và cái sự thấu hiểu đó nó làm được cái gì, và nó làm sao để phát triển sự thấu hiểu bản thân đó. Thứ nhất là phải có kiến thức. Bởi vì nếu mình không có kiến thức á, thì rõ ràng mình có được chạm thấy cái sự vật, sự việc đó, nhưng mà mình không thấy nó. Bởi vì mình không có kiến thức, mình không có cái nhận biết về điều đó. Cái thứ hai nữa là mình hiểu rằng mình cần phải có một cái sức khỏe về thể chất, và mình có cái sự hiểu biết về cái cảm xúc bản thân ở thời điểm đó, bởi vì mình hiểu rằng là nó có tác động đến cái cách mà mình nhìn hiện thực. Và cái thứ ba nữa là mình cần phải học cái cách và phát triển cái khả năng quan sát cái hiện thực đó. Vì mình, giống như chị chia sẻ, khi mình biết cách quan sát, khi mình nhìn thấy, mình càng nhìn được thấy nhiều hơn cái chi tiết trong cái hiện thực mà mình đối mặt đó, thì đó là cách để mình phát triển cái sự thấu hiểu bản thân, phát triển cái tưởng tượng về hiện thực của bản thân. Từ đó mình thấu hiểu người khác, tôn trọng sự khác biệt, mình có thể cách nhìn nhận những cái mâu thuẫn nó cũng khác đi. Đúng không chị? Đúng rồi. Em muốn hỏi Đào sau một chút á, bởi vì mình là giáo dục mà, thì làm sao để mà mình có thể học được cái chuyện là quan sát hiện thực tốt hơn? Đâu là những cái nền tảng quan trọng, hay là những cái kim chỉ nam quan trọng á, để mà mình phát triển cái sự hiểu biết đó? Thì nó sẽ là một cái bản hòa nhạc của trí tò mò tự thân. Mình phải muốn nhìn thì mình mới thấy. Thì đứa bé khi mà còn nhỏ, nó mở mắt to nhìn xung quanh, cái gì nó cũng hỏi. Đây là cái gì đây mẹ? Đây là cái gì đây mẹ? Tại sao cái này lại màu xanh? Tại sao cái kia lại màu đỏ? Thì cái sự mà tò mò tự nhiên đó, nó là cái động lực để chúng ta tìm hiểu thế giới và quan sát cho thật kỹ. Nếu như nó được đón nhận tốt đẹp, khuyến khích, chứ không bị dập đi bởi vì những người cha, người mẹ quá mệt vì trả lời câu hỏi, và mình giữ được cái sự tò mò đó lâu dài về sau, thì chúng ta
sẽ tự nhiên phát triển được những gì mình thấy trong thế giới xung quanh thôi. Tiếp theo đó nữa là gì? Là mình tò mò, mình nhìn thấy cái gì đó mình không hiểu, thì đức tính tiếp theo mà chúng ta cần phải luyện đó là sự kiên nhẫn và tập trung. Mình biết là mình không hiểu rồi, nhưng nếu mình chỉ quan sát nó 2-3 giây và sự chú ý của mình đã bị lạc qua đối tượng khác, thì không có cách nào mà mình hiểu cái chuyện đó từ đầu tới cuối được hết. Có những điều mình phải nhìn lâu mới thấy. Có những câu chuyện phải quan sát đủ dài để mà thấy nguyên nhân, hậu quả của nó, thì cuối cùng mình mới hiểu chuyện gì đang diễn ra trước mắt mình vậy. Chúng ta ai cũng đều biết là sức chú ý của người trẻ thì thấp hơn của người lớn tuổi. Trẻ con ngồi là nó nhoi vô cùng. Bắt mình tập trung vào một chuyện gì đó quá 20 phút đồng hồ đối với mình là cả một cực hình. Thì làm sao để mà tăng cái span of attention đó, cái khả năng mà duy trì sự chú ý lâu dài trên một cái mục tiêu. Nhà trường giúp mình ít thôi, bằng cách trong vòng 45 phút của một tiết học không cho phép nhúc nhích. Khổ ơi là khổ, ai cũng có kinh nghiệm đó. Em thấy cái thời gian mà mình học viết chữ cũng là duy trì sức tập trung. Tập thể dục, tập võ cũng là duy trì sức tập trung. Thì đến lúc mà mình lớn một tí thì mình được tiếp xúc với thiền và tìm hiểu kỹ về nó, cái bản chất nền tảng ở phía sau á. Thì nếu như mà một người mà tập thiền lâu năm, cái vùng não liên quan tới sức tập trung, sự chú ý của họ cũng trở nên rất là mạnh mẽ. Nó là vỏ não trán trước nằm ngay sau trán của chúng ta đây nè. Thì đối với chúng ta, theo như Yên nghĩ, chúng ta cần mở lại trí tò mò. Đừng có cho là mình đã biết rồi. Quan sát mọi thứ lại như mới. Và nhìn mà chưa hiểu thì hãy cho phép mình là nhìn lâu hơn một chút nữa, tập trung hơn, chú ý hơn. Liệu mình có nên học cách đối chiếu, so sánh cái góc nhìn của mình khác biệt với người khác như thế nào không? Cái là cái cách mà mình tiếp nhận cái quan điểm hiện thực khác biệt của người khác á, để mình xây dựng ngược lại cái cách mình quan sát hiện thực của mình đó chị. Hay quá. Hùng nhắc một cái mà hồi nãy giờ Yên chỉ mới đề cập tới những cái nhiệm vụ rất là solo thôi, chỉ có mình với mình và thế giới. Nhưng mà còn có những người khác quanh ta nữa thì sao? Đúng không ạ? Thì chính là trong lúc mà chúng ta nhìn, quan sát và bắt đầu không hiểu, thấy có một số thắc mắc, thì lúc đó chúng ta có thể dựa vào những người khác rất nhiều. Mình đặt câu hỏi, mình hỏi tại sao lại như vậy? Có ai đã biết trước rồi giải thích cho mình nghe. Khi người ta giải thích thì mình lắng nghe họ. Lúc đó mình mở tay ra để học hỏi. Chứ tự mình mà khám phá lại quy luật vận hành của thế giới thì nó lâu vô cùng luôn. Làm sao mà mình lấy lại được mấy triệu năm phát triển của loài người được? Mình phải học chứ. Thì khi chúng ta nghe những kinh nghiệm, những kiến thức có sẵn của người khác truyền lại cho mình rồi, thì lúc đó mình sẽ giải thích được những gì mình biết, những gì mình thấy nhanh hơn rất nhiều. Thì sau đó nó lại đến đầu tiên là phải biết hỏi, lắng nghe và học. Thì giai đoạn tiếp theo lại hơi tế nhị một chút. Mình phải biết đặt câu hỏi trên những gì mình nghe được. Kiến thức là của người đi trước để lại, nhưng mà họ đã đúc kết từ một thời, nó không phải thời của mình. Cho nên người đó kể như vậy, nhưng mà mình so sánh lại với cái mình thấy ở thời hiện tại, nó có thể đã biến đổi ít nhiều. Và mình không quá tin vào những gì mình nghe được, không quá tin vào những gì mình học được. Mình hiểu rằng là người đó giảng giải như vậy là đã giảng giải hết cái sức họ hiểu rồi, và họ tin rằng cái điều họ hiểu là chính xác. Tôi rất cảm ơn những điều tôi nhận được. Nhưng mà cái sự chính xác đó nó cũng chỉ là tương đối thôi. Và so với góc nhìn của tôi nhìn ra vào cái thời của tôi đang sống, thì những gì mà bạn đưa tôi nó có thể 9/10 là dùng được, nhưng mà 1/10 cần phải được điều chỉnh. Thì cái 1/10 đó tôi sẽ làm bây giờ. Thì nếu như chúng ta tỉnh táo như vậy, luôn luôn so sánh và biết rằng là không có cái gì đúng tuyệt đối, thì cái khả năng mà chúng ta bám sát với cuộc sống, không có bị lầm lẫn, nó sẽ cao hơn rất nhiều. Cái đó mình đang nói về cái khía cạnh là tiếp thu cái kinh nghiệm và cái quan điểm của người khác, của những người mà không phải là chính bản thân mình.
Nhưng mà em muốn hỏi là vậy cái chuyện mà so sánh và nhận ra có sự khác biệt nó xảy ra cùng một thời điểm thì sao chị? Ví dụ như là chị em mình cùng ngồi uống trà, cùng nghe tiếng chim hót, nhưng mà cái sự chú ý của mình khác nhau. Thì em sẽ chú ý vào cái tách trà, chị Yên sẽ chú ý vào tiếng chim hót, và nó tạo ra những cái cảm nhận khác nhau về hiện thực. Ừ. Thì điều đó nó sẽ giúp đỡ như thế nào trong cái chuyện mà mình xây được cái sự hiểu biết của mình về hiện thực? Lúc đầu tiên chúng ta là chưa có nhận thức được về sự khác nhau đó đâu. Mình chỉ từ trong cái lòng của mình nhìn ra thôi, mình không ngờ là người khác nhìn khác. Thì cứ trải nghiệm nhiều quan hệ và tiếp xúc với nhiều người rồi á, thì chúng ta sẽ được thực tế đưa đến những cái trường hợp mà mình phải suy nghĩ lại. Yên nói ví dụ, mình có thể cầm một cái ly trà và mình càng nhìn càng ngửi ly trà mà mình thấy thật là sung sướng hạnh phúc, mình thích cái vị này quá rồi vân vân. Sau đó mình quay lại mình nhìn thấy người bạn mình mặt tái đi trông rất buồn. Nãy giờ trà thơm như vậy, chim hót hay như vậy mà tại sao lại có thể buồn như thế kia? Ngạc nhiên quá hỏi, thì lúc đó mới thấy là có thể một cái loại bánh gì đó chúng ta đang mời nhau ăn á, gợi nhớ người bạn đó với một người yêu cũ đã bỏ đi. Và nãy giờ người đó đang ở trong một cái câu chuyện hoàn toàn khác. Thì một lần, hai lần, ba lần, cả chục lần như vậy thì chúng ta sẽ nên luyện một cái phản xạ là mình biết rằng nãy giờ tâm trạng mình như vậy, nhưng mà mình ngẩng mặt lên, mình nhìn đối diện thì mình phải tìm hiểu lại xem là hồi nãy tới giờ là cái người bên cạnh mình là họ ở trong một cái hiện thực như thế nào, để cho khi mà chúng ta share với nhau nó không đến nổi chênh nhau quá. Em muốn hỏi chị Phi Yên là những cái yếu tố nào nó tác động đến cái sự thấu hiểu bản thân, ví dụ như là di truyền nè, hay là những cái ảnh hưởng về giáo dục trong gia đình, ảnh hưởng về xã hội, thì đâu là những cái sự ảnh hưởng cụ thể mà người ta nên biết để người ta có thể hiểu được là tại sao tôi có cái hành vi đó, tại sao tôi có cái cảm nhận đó, tại sao tôi lại nhìn hiện thực theo cái cách đó. Từ câu hỏi của Hùng á, Yên nhớ đến một cái cuộc tranh luận từ rất lâu đời trong ngành tâm lý học. Sự khác biệt giữa người và người á, nó xuất phát từ bẩm sinh nhiều hơn, hay là nó xuất phát từ cái cách con người ta được nuôi dạy và lớn lên? Và chúng ta trả lời theo hướng nào á, là nó có cái hệ quả rất lớn. Nếu như mình thấy là bẩm sinh nó quyết định nhiều hơn, vậy thì sẽ có những điều mà chúng ta phải chấp nhận, không có thay đổi được nhiều. Và chúng ta chỉ chăm lo cái phần về mặt sinh học thôi. Nhưng nếu chúng ta phát hiện ra rằng á, là bẩm sinh chỉ là một cái nền tảng mà nó được phát cho chúng ta gần như nhau, và giáo dục gia đình, cái cách chúng ta luyện tập, nó quyết định là mình sẽ có cuộc sống như thế nào nhiều hơn là bẩm sinh nữa, thì như vậy là vai trò của giáo dục tương tác, tự thay đổi bản thân tự nhiên nó được đưa lên tới nóc luôn. Nó có câu là biết người biết ta trăm trận trăm thắng, mà cái vế biết ta cực kỳ quan trọng. Thì có cái yếu tố di truyền nào khiến cho một người dễ hiểu bản thân mình hơn những người khác hay không? Mình là nhà di truyền học, nhưng cho tới nay mình không biết cái loại yếu tố đó. Theo như Yên nghĩ là không có. Về mặt trang bị thể chất, chúng ta đều được trang bị những cái công cụ để tự nhận biết và nhận biết thế giới như nhau. Thì khác biệt trong quá trình sống và lớn lên theo Yên nghĩ cái yếu tố lớn nhất đó là cái thái độ của gia đình của chúng ta đối với cái thế giới nội tâm của một đứa trẻ. Nếu như mà chúng ta được sống ở trong một cái vòng bao bọc mà những người xung quanh họ có ý thức về cái tầm quan trọng của cảm nhận cá nhân của một đứa nhỏ, họ đặt câu hỏi, lúc mình trả lời thì họ lắng nghe, khi mình than vãn thì họ sẽ điều chỉnh, thì thái độ của những người xung quanh nó sẽ giúp cho đứa nhỏ nó học được cái hình mẫu đó, và từ đó trở đi nó cũng tôn trọng những gì xảy ra bên trong nội tâm của chính mình luôn. Tôi buồn hay tôi vui là có ý nghĩa chứ. Có thể là cái tình huống này nó đòi hỏi mình phải xã giao, phải chào hỏi, phải cười, phải hát cái bài này trước mặt đám đông. Đó là những gì mà cuộc đời đòi hỏi.
Nhưng mà nếu như trong lòng tôi đang thấy không ổn, tôi lo, tôi sợ, tôi đau bụng, thì tôi có quyền từ chối không hát trước mặt đám đông. Và không ai lấy đó làm xấu hổ, hay không ai la mắng tôi cả. Bởi vì họ tôn trọng cái cảm nhận bên trong của tôi. Thì một con người như vậy lớn lên, họ sẽ mang cái cách đối xử đó trở thành cách đối xử với chính bản thân họ luôn. Họ sẽ biết nói lên tiếng nói của mình để bảo vệ cái cảm xúc của bản thân. Đáng tiếc là cái điều ngược lại nó đang diễn ra. Chúng ta hầu hết đều đang dạy bảo nhau rằng mình phải chú ý coi môi trường đang đòi hỏi mình cái gì và mình đáp ứng nó. Perform. Con phải nhìn thấy mặt cha bực bội như vậy chứ, cho nên lúc đó con nghĩ như vậy cũng không được nói. Thì mình dập hết cái cách mà một đứa bé nó thể hiện về cái nội tâm của nó, thì lớn lên nó sẽ không lắng nghe nữa. Đến lúc mà mình hỏi nó là con đang cảm thấy sao, nó nghĩ mãi cũng không biết nó đang cảm thấy sao. Thì cô đọc một câu là cái cách mà một người hiểu bản thân mình và trân trọng thế giới nội tâm á, nó xuất phát từ khi còn rất nhỏ. Nếu như đã được chăm bón tử tế thì tự nhiên khả năng đó của người ta sẽ cao. Còn nếu như mỗi một lần được biểu hiện đã bị dập từ khi còn rất bé, thì chúng ta đừng có ngạc nhiên khi mà lớn lên người này sống hoàn toàn kiểu giống như là chỉ có hướng ra bên ngoài thôi. Còn bản thân họ là như thế nào, họ có những cái thiên lệch ra sao, họ không hề biết. Có nghĩa ở đây là cái thông điệp mình hiểu đó là dĩ nhiên là khi con người sinh ra thì do cái di truyền nó cũng đã có một số cái yếu tố nhất định. Cái đó mình không có phủ nhận được, nhưng nó chỉ là cái nền tảng ban đầu, cái điểm xuất phát thôi. Và cái giáo dục từ gia đình, từ nhà trường, xã hội nó rất là quan trọng trong cái chuyện mà phát triển cái sự thấu hiểu bản thân, cũng như là cái cách mà mỗi người họ đối mặt với thế giới, đúng không chị? Em rất là đồng tình với quan điểm đó, và em cũng tiếp tục đi tiếp trên một cái khái niệm về cái kiến thức mà mình cần để thấu hiểu bản thân á. Vì giống như theo em tìm hiểu á, là cứ mỗi 7 năm á thì cái thân thể và tâm trí của con người á, nó được thay đổi rất là lớn. Ví dụ như trong 7 năm đầu đi, đứa trẻ nó thấy mình là trung tâm, tất cả mọi người từ cha mẹ ông bà vây quanh nó. Rồi cái 7 năm tiếp theo á thì nó đi tới người khác trở thành quan trọng hơn đối với nó, đó là bạn bè nè, đó là thầy cô nè, và nó trở thành cái người mà nó hay hỏi và thích khám phá nhiều hơn. Rồi cái 7 năm ở 14 đến 21 á thì con người thường quan tâm tới khái niệm gọi là dục. Rồi sau 21 tuổi á, trẻ đi vào một thế giới nó còn rộng lớn hơn nữa. Và đến năm 42 tuổi á, thì mọi cái ốm yếu về tinh thần nó bộc phát. Thì em muốn hỏi là cái thông tin đó nó có đúng hay không? Và mình sẽ dùng cái sự hiểu biết đó trong cái chuyện mà phát triển cái sự hiểu biết của bản thân như thế nào hả chị? Hùng vừa mới nói chị nghe một cái cách phân loại thú vị về những cái mốc 7 năm thay đổi như thế nào trong cuộc đời của một con người. Nó có thể là kết quả của đúc kết từ rất nhiều quan sát, và chúng ta có nhiều cái hệ thống như vậy, chia thành những giai đoạn có thể không có nhất định là 7 năm. Ví dụ như 1 năm đầu tiên sau khi đứa trẻ sinh ra, 2 năm đầu tiên, 5 năm, 7 năm, 12 năm. Thì nếu như mà Yên là một người mà có cái nền tảng y khoa và sinh học nó mạnh, thì Yên sẽ thích những cái cách phân loại mà nó liên quan tương ứng với sự phát triển của bộ não của một con người. Cái mốc 12 năm là rất quan trọng, là từ 12 tuổi trở đi thì hầu như bộ não của con người đã đạt được kích thước của một bộ não trưởng thành, chứ trước đó thì nó vẫn đang phát triển. Vậy cái giai đoạn trước 12 tuổi mà mình tác động mạnh quá thì lúc đó là những cái dấu ấn tâm lý nó có thể để lại cái vết tích của nó trên phát triển não bộ luôn. Vì vậy cái hậu quả của nó lâu dài hơn, đúng không ạ? Thì cái đó là mình ngay lập tức mình nói là các cách phân loại nó đều tương đối. Thành ra Yên sẽ không có dám khẳng định là cái cách phân loại mà Hùng vừa đưa ra nó là đúng hay là sai. Có nhiều cách phân loại khác. Giống như một người 18 tuổi thì bảo rằng họ trưởng thành, thế 17 tuổi rưỡi thì trưởng thành kém hơn 18 tuổi như thế nào? Mà 18 tuổi rưỡi thì tốt hơn 18 tuổi như thế nào? Chúng ta đều đã trải qua cái mốc đó và mình thấy nó đâu có rõ như vậy đâu. Các cái mốc đó là những cái quy ước của xã hội để cho mọi thứ nó được rạch ròi hơn, cho nó dễ xử thôi.
Còn chính bản thân con người thật sự là nó biến chuyển hàng ngày, nó không hề có một cái mốc cứng nào cả. Nếu như vậy thì thiết thực hơn chút xíu với chị Yên, vậy là giống như em là một bậc phụ huynh đi, thì em cần phải tập trung dạy cho con cái gì để mà con nó kết nối cái hiện thực của con với cái hiện thực bên ngoài, và càng lúc nó càng rộng lớn hơn ở những độ tuổi lớn hơn. Thì nếu như Yên là các anh các chị, hiện tại cái điều khôn ngoan nhất mà mình có thể làm cho thế hệ sau, Yên nghĩ nó gom vào 3 điểm. Điểm thứ nhất là chúng ta hoàn toàn tôn trọng cái thế giới của đứa trẻ, và mình tìm cách làm cho nó chú ý tới thế giới nội tâm của chính nó và thể hiện nó ra với người bên ngoài cho người ta hiểu. Và đây là một quá trình mà nếu chúng ta lần nào cũng hướng dẫn đi hướng dẫn lại thì dần dần đứa trẻ nó sẽ làm thành thói quen. Nếu như nó té, nếu như nó vừa mới bị cô giáo mắng ở trường thì nó cảm thấy gì vậy? Lúc đó khi mà đứng lên trước mặt cả lớp, những ánh mắt của người khác đều dồn vào thì nó cảm thấy gì? Ngày mai nó không muốn đi học nữa, bây giờ nó nghĩ cái gì trong đầu? Thì mình cho nó hiểu rằng là tất cả những gì đang xảy ra trong lòng nó bây giờ thật ra là rất quan trọng, và người khác không có tự nhiên mà hiểu được đâu, cho nên con hãy giải thích đi, con hãy chú ý xem là con đang cảm thấy gì, rồi con kể cho người khác nghe là con đang muốn gì, nghĩ gì đi. Thì mình hướng dẫn như vậy hoài, đứa nhỏ nó sẽ làm được. Thì cái cột trụ thứ nhất là thế giới nội tâm, hiện thực trong lòng tôi là quan trọng, và tôi nên chú ý tới nó để hiểu, và tôi thể hiện nó ra thì người khác mới biết. Còn cái điểm thứ hai mà chúng ta sẽ thường xuyên tập trung đó là chúng ta cũng chú ý tới thế giới nội tâm của chính mình và thể hiện cho đứa bé nó hiểu vào bất kỳ cái dịp nào có thể. Ngồi cùng một bữa ăn nhưng mà con ăn món này cảm thấy như vậy và đang nghĩ những câu chuyện này, trong khi mẹ ăn món này thì mẹ lại nghĩ những điều khác, và cái vị này gợi nhớ tới một cái món bà ngoại nấu cho mẹ nghe hồi xưa. Thì nếu như người mẹ cũng rất là thấu hiểu cái thế giới nội tâm của mình và chủ động chia sẻ nó ra đối với những người xung quanh, thì đứa bé nó sẽ học hiểu được dần dần là luôn luôn thế giới của người khác là khác mình. Hãy hỏi và lắng nghe đi. Nó biến nó thành thói quen. Thì được cái số 1, được cái số 2 rồi, thì cái ý số 3 mà Yên mong rằng là tất cả các phía đều cùng học với nhau và biến nó thành một phản xạ, đó là dù điều gì xảy ra trong lòng tôi hay trong lòng bạn thì nó đều có những quy luật của nó, và nó là những quy luật tự nhiên. Vậy thì nếu chúng ta muốn sống một cuộc đời mà nó hiệu quả hơn, hạnh phúc hơn, thương yêu nhau hơn, chúng ta cùng nhau đi hiểu những quy luật đó, chứ đừng có chống lại nó. Rồi, hay quá luôn á chị, em thấy hay quá luôn á. Em nghĩ là em thật sự cảm thấy rất là cảm thấy tâm đắc với ba cái thứ mà chỉ dẫn, mà em nghĩ không chỉ phụ huynh đâu, những cái bạn trẻ mà nghe cái podcast này bạn ấy cũng sẽ rút được. Bởi vì em thấy là có một cái sự thật đau lòng, đó là không phải bạn trẻ nào ở cái độ tuổi trưởng thành về vật lý á, là trên 18 tuổi á, cũng đạt được cái độ chín về trưởng thành. Bởi vì như đôi khi các bạn khó khăn trong cái chuyện mà tôn trọng cái thế giới nội tâm của mình, nghĩ là nó quan trọng, mà các bạn ấy gặp khó khăn trong cái chuyện mà diễn đạt cái thế giới đó, diễn đạt cái cảm xúc của mình ra cho người khác. Thì em nghĩ đó là cái thứ mà em nghĩ là em rất muốn là được làm rõ và làm nổi bật ở đây. Và em nghĩ là nên hãy xây cái đó ngay từ khi một đứa bé nó còn rất là nhỏ. Vì khi nó hiểu rằng cái thế giới bên trong nó quan trọng, nó tôn trọng thế giới bên trong của nó tôn trọng cái hiện thực của nó, và nó học cái cách để thể hiện ra bên ngoài. Em nghĩ cái việc thứ hai, cái ý thứ hai của chị nó giống như là một nhắc các bậc bố mẹ, kiểu rằng một đứa trẻ nó học qua mirroring á, có nghĩa là học qua một tấm gương phản chiếu á. Và thứ nhất là nó sẽ bắt chước, thứ hai nữa là nó tìm được cái cảm giác an toàn, có nghĩa là bố mẹ mình cũng vậy, bố mẹ của mình, anh chị mình, ông bà của mình cũng học cái cách thể hiện ra đây cho mình. Và cái thứ ba nữa là nó cũng quay lại kiến thức á.
mình phải có cái kiến thức, mình biết là đây là những cái quy luật rất là tự nhiên và mình hiểu và mình sống với nó. Rất hay chị, rất hay luôn. Em nghĩ là đây là một cái đúc kết rất là quan trọng và rất là hữu ích cho những cái những người làm hoạt động giáo dục, những cái bậc phụ huynh cũng như là những bạn trẻ có thể nghe được cái podcast của chị em mình đó. Em muốn đi tiếp một cái phần nữa là cũng trong cái sự thấu hiểu bản thân á, đó là thấu hiểu những cái cảm xúc của bản thân á, đặc biệt những cảm xúc tiêu cực đó chị em. Thì làm sao mình nhận biết, làm sao mình thấu hiểu và làm sao mình, và liệu rằng có nên quản lý những cảm xúc đó không? Thế giới cảm xúc là một thế giới mà Yên nghĩ nó vừa hứng thú mà nó vừa nguy hiểm. Ai nghĩ tới nó thì chúng ta cũng biết rằng là khi mà cảm xúc mạnh nó nổi lên rồi là cái phần khả năng phân tích của chúng ta thường là nó bị tê liệt hoặc là bị rối loạn. Thì nếu như không có luyện tập thì lần nào cảm xúc mạnh đến nó cũng rối loạn như vậy mà thôi. Thì giống như trong một cái cuộc luyện võ, cùng một cú đánh đó mà mình đã luyện tập 100 lần thì sau đó mình nhìn thấy nó giống như là quay chậm vậy đó, và chúng ta biết cách đường đánh đỡ sao cho nó hợp lý. Cảm xúc mỗi lần mà nó nổi lên một phát thì trong vòng chưa đầy 1 giây nó đã đầy ở đó rồi. Các chất dẫn truyền thần kinh nó đã ngập trong não, nước mắt của mình nó đã ứ lên đến đây, tốc độ nó cực kỳ nhanh. Thành ra chúng ta không nên sợ cảm xúc, mà luyện tập là phải ra chiến trường, là hãy sống, hãy cảm nhiều hơn. Và mỗi một lần như vậy mình sẽ học cách để làm chủ cảm xúc của chính bản thân mình tốt hơn trong quá khứ một chút. Em muốn đào sâu cái sự thấu hiểu của chị em. Có nghĩa là ví dụ như là khi mình biết mình buồn nè, mình giận nè, mình vui nè, thì ngoài cái chuyện là mình biết là mình có cái thứ cảm xúc nó đang trồi lên á, thì mình có cần học một cái sự hiểu nào liên quan đến cảm xúc đó không? Cái thông thường nó là như vậy. Để tăng thông minh cảm xúc lên, nếu như mà chúng ta không biết nó có những cái tầng trời nào á, thì mình sẽ không có hình dung được nguyên cái curriculum mình phải học như thế nào, phải không ạ? Thông minh cảm xúc nó có nhiều bậc, và bậc đầu tiên á, là bạn cảm thấy gì thì bạn biết là bạn cảm thấy cái đó, nhận biết cái đã. Sau khi nhận biết rồi thì lúc đó chúng ta mới nói đến là rồi mình có kiềm chế được nó, không bộc lộ vào cái lúc không thích hợp hay không. Sau đó mình mới hỏi là thế mình có chuyển được cái cảm xúc mà đang khó chịu quá thành một cái gì đó tích cực hơn, hoặc có lợi cho cuộc đời tôi hơn được hay không. Nhận biết, điều hòa và chuyển hóa là 3 cái bậc thông minh cảm xúc mà nó liên quan tới cá nhân mình. Nếu mà liên quan tới thế giới thì nó sẽ có là tôi có nhận biết được cảm xúc của cái người tôi đang tương tác hay không, và nhận biết xong rồi thì tôi làm gì được, tôi có giúp chuyển hóa nó được không. Người ta đang buồn mà tôi có thể an ủi, người ta đang không còn động lực để làm việc mà tôi có thể động viên lên, người ta đang bực bội và không ưa tôi mà tôi có thể biến nó thành một cái cảm xúc thiện cảm, có được không. Thì cái mức độ cuối cùng của thông minh cảm xúc mà tương tác với thế giới á, là chúng ta chuyển hóa được cảm xúc của những người mà mình có tương tác. Thì một cách nào đó gần như vậy là mình có cả thế giới trong tay rồi, bởi vì thế giới bao gồm những con người là chủ yếu, phải không ạ? Em muốn đào sâu hơn cái chỗ nhận biết đó chị Yên. Có nghĩa là nhận biết, mình biết là mình đang buồn, đang vui, đang giận. Nhưng mình có cái cách nào để mình hiểu được tìm hiểu là cái nguồn gốc của cái vui, cái giận, cái buồn nó đến từ đâu không? Và từ đó nó phát triển một cái sự thấu hiểu bản thân nó sâu hơn á. Và nó cũng liên quan một ý nữa, đó là học cái cách chấp nhận bản thân á. Tại vì mặc dù mình cố gắng không nói đến một cái chủ đề sức khỏe tinh thần vì nó quá rộng lớn á, nhưng mà em vẫn muốn có một chút xíu kết nối. Bởi vì em cho rằng một trong những cái nguyên nhân á, khi chúng ta thường có vấn đề về sức khỏe tinh thần á, là chúng ta không có chấp nhận được bản thân. Chứ chưa nói đến chúng ta chấp nhận được cái bản thân chúng ta với cái hiện thực bên ngoài nữa. Đó thì em rất là muốn tranh thủ cái cơ hội với một tiến sĩ bác sĩ để mình đào cái góc độ này. Khi mà mình quay về cái mức căn bản nhất, hồi nãy là mình có bức tranh toàn cảnh, nó có bao nhiêu bậc rồi.
thì bậc đầu tiên mà không hoàn thành tốt, các bậc sau rất khó, đúng không? Nhận thức cảm xúc bản thân, các bài tập mà của cái bậc đầu tiên á, nó thường bao gồm rất cơ bản là tìm cách gọi tên các cảm xúc mà mình đang có. Thì từ bước này á, nó đã có cái mức đơn giản và phức tạp của nó rồi. Cảm xúc căn bản: buồn, vui, giận, sợ và tởm trước một cái gì đấy. 5 cảm xúc căn bản lớn. Những cảm xúc khác nó giống như là một cái sự pha màu lại của 5 cảm xúc cơ bản này thôi. Ghen tị, ghen tuông thật ra là pha lại của 5 cảm xúc cơ bản. Thì ngay từ cái đầu tiên này á, là em thấy không hẳn là ai cũng biết cách nhận biết và gọi tên 5 cảm xúc cơ bản này. Và nếu chúng ta dạy không khéo, nó sẽ tạo ra một cái sự gọi là sai lầm có hệ thống. Lấy ngay một ví dụ. Với một cái xã hội mà cho rằng á, là hình ảnh của người phụ nữ gắn liền với dịu dàng, thư thái, ân cần, thì sẽ không khuyến khích một người phụ nữ cảm thấy giận dữ hoặc thể hiện cảm xúc giận dữ. Nhưng mà đó là cơ bản, thì nam hay nữ đều cảm thấy như nhau. Thì mỗi khi mà một đứa bé gái nó trợn mắt, giận chân phồng mang, nó la hét, thì có thể là toàn bộ gia đình của nó xuống lại bảo rằng không nên như thế, con gái không có như vậy. Thì những lần sau nó vẫn tiếp tục cảm thấy cảm xúc tức giận, nhưng mà nó tự điều chỉnh nó cảm thấy là la hét lên là không hợp lý. Nó bảo rằng là nó giận mẹ nó, thì mọi người không cho nó nói câu đó. Thì cuối cùng nó đành phải biến tướng thành cái gì đó mà xã hội chấp nhận thôi. Thì đến lúc cô gái đó lớn lên, đa phần chúng ta sẽ thấy là họ rất là giận, nhưng mà họ cúi đầu xuống và nước mắt chảy. Và ai hỏi họ cảm thấy gì vậy thì họ cảm thấy là buồn. Họ nói là tôi buồn anh quá à. Thật ra cái cảm xúc thật sự nằm thấy sau lưng đó là giận chứ không phải là buồn. Thì đã gọi sai mất tiêu rồi. Ngược lại, đối với người đàn ông sẽ có một cái tình huống là nếu như mà khóc thì luôn luôn bị người khác động viên là đừng có làm như vậy, nó không hợp với lại giới nam. Nhưng mà những lúc buồn thì nó vẫn liên tục xảy ra cuộc đời nè. Thành ra khi đó người họ xuống sang khó chịu quá, họ phải biểu hiện ra một cái gì đó mà xã hội chấp nhận được, thì có lúc họ đang thấy rất buồn, nhưng mà họ lại tung một cú đấm vào tường, trông có vẻ giận dữ. Thì systematically, tức là về mặt hệ thống, phái nam, tất cả những cái tình cảm mà nó có thuộc về tiêu cực, mà nó có mang xu hướng buồn bã, yếu đuối á, là lúc đó nó bị bẻ thành, thể hiện một cách bạo lực hơn dưới cái dù của cơn giận. Còn những cái cảm xúc mà có mang nét giận của người phụ nữ thì lại bị che giấu đi và nó chuyển thành buồn. Và chúng ta đã không hiểu bản thân, và khi mình nhìn người khác mình cũng không hiểu. Mà Yên nhấn mạnh là hiểu đúng bản chất vấn đề là rất quan trọng, bởi vì cái thông điệp của cảm xúc giận và cảm xúc buồn nó khác nhau. Giận là gì? Giận là khi có một điều gì đó rất quan trọng với mình đang bị đe dọa hoặc là vừa bị xúc phạm, và cái cảm xúc giận nó nổi lên, nó tập trung một lượng năng lượng rất lớn để chúng ta làm một cái hành động gì đó cứu vãn tình thế, khiến cho cái điều quan trọng đối với mình nó được bảo vệ, khiến cho cái hành động mà không chấp nhận được phải dừng lại. Thì giận nó có rất nhiều năng lượng. Nhưng mà buồn là sao? Buồn là tuy là ta vẫn không vui với cái kết quả đó, nhưng mà không có gì nhiều để làm, nó không cần năng lượng và ra hành động. Thì nếu như mà tôi giận bởi vì người này cư xử bạo lực với tôi, mà tôi lại nói là tôi buồn, thì cái năng lượng dùng để mà chặn cái hành vi bạo lực đó lại bị tiêu toán đi, không còn nữa, khiến cho người ta cứ ăn hiếp tôi hết lần này tới lần khác, và tôi chỉ ngồi đó khóc mà thôi. Thì chúng ta thấy rõ ràng là không thừa nhận cơn giận của người phụ nữ khiến cho có rất nhiều trường hợp họ không bảo vệ được mình một cách thích đáng. Thì gần như là mình phải học lại, hiểu được những cảm xúc cơ bản. Nó có ở đó là có lý do và có thông điệp. Và hầu hết những thông điệp đó đều hữu lý nếu chúng ta lắng nghe nó, tìm cách xử lý để cho cuộc đời của mình nó hiệu quả hơn, thì rất ổn thôi. Không việc gì phải sợ các cảm xúc tiêu cực.
mà phải lắng nghe và hiểu được nó và xử lý nó. Mà sâu hơn chút, phản biện tí xíu, nhưng mà giả sử mình có những cảm xúc tiêu cực và khi mình đi sâu vào sự tìm hiểu, mình nhận ra là có thể mình là có gì đó không tốt, có cái gì đó nó rất là trong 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 khoảng tối á, thì mình nên làm cái gì chị? Cảm xúc nó không có đến một mình, nó ở trong một bối cảnh, nó có những cái suy nghĩ đi kèm. Thành ra nếu như mà Hùng bảo là đa phần mình quan sát thấy nhiều người có cảm xúc tiêu cực nhưng họ không thừa nhận, họ giấu nó đi, họ để nó ở một cái phần tối nào đó của bản thân mình, thì cùng với cái cảm xúc đó là gì? Là những cái lời mà mình tự nói với bản thân, là những cái câu chuyện mà chúng ta đã không dám nói ra. Tất cả cái đó nó tích tụ thành cái khối, không được đưa ra ngoài thì nó nằm trong bóng tối. Lâu dần nó lớn dần thành cái mà bên ngành tâm lý gọi là cái bóng của chúng ta, phần bóng đen, phần shadow. Thì một điều rất quan trọng mình có thể nói thẳng với nhau luôn đó, là cái bóng đen này không bao giờ tự tiêu đi như cái điều chúng ta mong muốn. Nó chỉ được đè xuống và nó ở đó, nó chờ cơ hội. Một ngày nào đó nó phải cất lên tiếng nói của nó. Nếu như mà chưa được thỏa mãn, chưa được lắng nghe, chưa được hiểu, chưa được giải quyết, thì nó sẽ cứ trở đi trở lại hoài. Nó gõ cửa cuộc đời chúng ta như những bóng ma vậy. Càng lúc nó càng lớn hơn đúng không chị? Càng lúc càng to ra. Thì một người mà mang một cái bóng đen trong người quá dày thì ngay lập tức là họ sẽ phải rất là gồng để mà kìm cho nó không bùng ra. Vì vậy năng lượng của họ tiêu tốn vào việc kiềm chế bản thân đáng kể, khiến cho trong cuộc sống bình thường họ không còn mấy năng lượng để mà làm việc, để mà tương tác nữa. Họ sẽ thiếu hiệu quả hơn hẳn. Và khi nào mà họ mệt quá, yếu quá thì ngay lập tức cái phần bóng đen nó kiềm chế không nổi nữa, nó sẽ tung ra thành những cái hành vi kỳ lạ, những cái đợt bùng nổ mà ngày thường tôi không như vậy, không hiểu sao lúc đó tôi lại như thế, khiến cho chính người đó và những người xung quanh rất là ngạc nhiên. Còn bây giờ mình hiểu, nếu đó cái cơ chế của nó là bạn càng không nói ra điều làm cho bạn giận thì cái cơn giận đó càng bị lui vào bóng tối. Và nó đã nằm đó 10 năm nay rồi, 20 năm nay rồi. Thì cái lần đầu tiên mà nó bùng nổ ra, nó bùng nổ với sức mạnh của 10 năm kìm nén. Nó phải rất mạnh. Thì nếu chúng ta hiểu rằng đó là chẳng có cách nào mà mình không thừa nhận mà nó tiêu đi, cách lành mạnh nhất là mỗi khi cảm xúc đến, mình hiểu nó, mình xử lý liền đi thì nó không bị tích tụ lại. Vậy là con người mình nó tiến tới phía trước, khỏe, ít bóng tối, năng lượng nhiều, chẳng cần phải kiềm chế cái phần nào của bản thân mình cả. Thật ra mình dạy cho một đứa trẻ hay dạy cho chính cái bản thân mình, tôn trọng cái thế giới cảm xúc của mình, thế giới bên trong của mình, mình phải cố gắng học và không ngừng rèn luyện cái cách thể hiện ra. Đó thì đó là cái đó là và nhìn sâu xa hơn, đó là đặc biệt ngay cả với những cảm xúc tiêu cực, những cái thứ mà mình có thể là mình sẽ không thấy thoải mái lắm khi mình nhìn nhận nó, nhưng mà mình hiểu rằng khi mình học cái cách thể hiện nó ra ở một cái chừng mực nào đó, ở mức độ đó mình dần tập á, thì rõ ràng mình sẽ cải thiện nó tốt hơn rất là nhiều, thay vì cái cảm giác cố gắng kìm nén. Em tin là một cái ý rất là quan trọng và rất là hữu ích cho tất cả mọi người nghe á chị Yên, bởi vì thông thường là cái văn hóa Á Đông của mình là thường là sẽ là kìm nén lại. Và từ cái ý kìm nén này em sẽ đi qua một cái điểm khác. Em cũng muốn trao đổi với chị á, mà cái điểm này thật sự á, nó là một cái điều mà thấy rất là rõ ở một cái xã hội châu Á luôn á. Đó là khi cái sự thấu hiểu bản thân á, cái ý thức về mong muốn bản thân, giá trị bản thân nó bị không hoàn toàn phù hợp, hay là nó đi ngược lại với cái giá trị của xã hội, cái chuẩn mực của xã hội, cái mong muốn của xã hội, thì người ta nên làm như thế nào? Đây chính là điều thường xuyên diễn ra, và nó khiến một người phải tìm cách kìm nén lại. Nó mới dẫn tới bao nhiêu cái rối loạn mà chúng ta đã thấy, bao nhiêu cái đau khổ trong lòng mình. Thì đầu tiên á, là nếu như cho Yên phát biểu rộng, không có chính xác lắm, thì Yên xin phép nói là cái cách mà xã hội của chúng ta hiện nay không thừa nhận những cái đặc điểm tự nhiên của con người á, đó là lỗi của xã hội. Và dường như là mình đã cố gắng tạo nên một cái
quy ước xã hội mà nó không có lành mạnh, không có thật, và ép tất cả mọi người cùng sống theo nó, cuối cùng ai cũng khổ cả. Nói ví dụ, trong một xã hội mà những cái mơ ước tự nhiên về mặt tình dục không được nói đến một cách thoải mái tự do, dường như cái lệnh cấm ngấm ngầm đó nó vẫn tồn tại rất là nhiều năm cho tới tận bây giờ, khiến cho người người không cảm thấy thoải mái khi đề cập chủ đề đó. Không thoải mái thì sao? Trong khi đây là một bản năng cơ bản cực kỳ mạnh, không bao giờ tiêu biến đi, thì nó sẽ phải thể hiện ra dưới dạng là dồn rất lâu rồi xì ra vào một lúc nào đó, sau đó dồn rất lâu rồi lại xì ra một cách không kiểm soát. Thì mỗi một lần mà nó được thể hiện ra như vậy á, nó lại thể hiện ra một cách hơi quá đáng, một cách hơi méo mó. Và cái người mà lỡ thể hiện ra cái mong muốn tình dục mà một cách hơi quá đáng hoặc hơi méo mó đó, thì họ lại càng xấu hổ, lần sau họ kìm nén nhiều hơn nữa, cơ chế nó càng ngày càng bệnh. Thì nếu như ngay từ đầu mà chúng ta đã đồng ý với nhau rằng những phần tự nhiên mà ai cũng quan tâm và ai cũng có, chúng ta làm ơn đừng có đạo đức giả, đừng có cho rằng nó không tồn tại, tránh nói đến, có được không? Thì với những cái quy ước từ xưa tới nay, chúng ta đừng có hy vọng là xã hội của chúng ta đang khuyến khích một lối sống thẳng thắn và thật. Hầu hết bây giờ điều đó chưa có, mình phải xây dựng lại. Và chúng ta xuất phát từ những điều thật hơn. Hồi nãy Hùng có nói một câu rất thú vị là về cái sự chấp nhận bản thân. Yên không có nắm ngay vào cái chữ đó, bởi vì mình cảm thấy cái sự chấp nhận bản thân mà theo như cái cách hiểu thông thường á, nó có cái nghĩa nó hơi kìm nén. Tôi cảm thấy như vậy là xấu, nhưng mà tôi cũng chấp nhận. Thì Yên muốn đả phá luôn cả khái niệm xấu và tốt. Nếu cảm xúc đó đã có ở đó thì tại sao mình phải gọi nó là xấu? Ví dụ như sự giận dữ trước một người lớn tuổi hơn mình, nói ra thì sẽ bị giận, sẽ bị không thừa nhận. Nhưng mà điều đó nó có đang xảy ra trong lòng tôi, vậy cũng chưa chắc nó là xấu. Cha mẹ tôi cũng đã từng tức giận với ông bà của mình, bạn bè tôi cũng tức giận với cha mẹ của họ. Điều đó là điều mà đang xảy ra trong lòng tất cả mọi người. Thì chúng ta đừng có đạo đức giả và gọi nó là xấu, có được không? Nó là sự thật. Và bây giờ chúng ta chỉ nhìn thẳng vào nó và bảo là hôm nay có chuyện này xảy ra trong lòng tôi nè, bạn nghe đi. Hoặc là mẹ ơi, sáng mẹ nói câu đó con cảm thấy rất là giận luôn á, thì hôm nay con muốn ngồi nói chuyện lại với mẹ coi là tại sao lại như vậy. Hai mẹ con mình có thể kiếm ra cái cách gì mà đừng có bực bội như vậy với nhau, có được không? Nhưng mà mình có cái ranh giới nào cho cái chuyện là giữa tự do thể hiện cái cảm xúc bản thân, tự do thể hiện cái quan điểm bản thân với những cái quy ước, những cái chuẩn mực của xã hội không chị? Thì cái ranh giới đó rất là mềm và nó phải được xác nhận trong từng trường hợp một. Và nếu như chúng ta đã làm tốt các cái cột trụ đầu tiên mà hồi nãy chúng ta có bàn luận á, là mình học cách tôn trọng trải nghiệm của bản thân mình, nhưng mà mình cũng học cách tôn trọng trải nghiệm của người khác và hiểu rằng là cái góc nhìn của người khác nó khác mình. Tôi thể hiện bản thân tôi ra một cái cảm xúc tiêu cực nào đó cho người khác nghe, thì lúc đó tôi cũng phải hiểu rằng là đứng từ góc nhìn của họ mà nghe cái lời này thì nó không dễ chịu đâu, và nó sẽ có thể cảm thấy như thế này thế kia. Tôi đoán như vậy nhưng không biết có rõ không. Tôi phải hỏi cái người đó, mẹ nghe con nói như vậy rồi, mẹ có thấy làm sao không? Nói cho con nghe đi, là mẹ đang cảm thấy gì đi. Thì luôn luôn có cái sự tương tác, và mình được thể hiện bản thân mình ra thì mình cũng ngay lập tức mời người khác thể hiện. Thì cái ranh giới là đến đâu là vừa, đừng làm tổn thương nhau, nó sẽ cùng được xác định trong cái lúc tương tác đó. Còn nếu như mình chỉ chú ý tới mình và mình thể hiện cho được cảm xúc của mình mà thôi, và mình quên mất hỏi đối phương cảm thấy gì, thì lúc đó là hầu như lúc nào mình cũng vượt quá cái ranh giới cần thiết đó. Bây giờ mình nói về sức khỏe của tâm trí, mình nói về câu chuyện của cảm xúc, là những điều mà thật sự nó đang, em nghĩ nó đang rất là chi phối rất nhiều sự quan tâm của mọi người trong những cái ngày tháng vừa rồi. Thì bây giờ mình quay qua một cái khái niệm rất là, em nghĩ nó rất là nền tảng, đó là sức khỏe về mặt thể chất, mặt vật lý. Thì em không biết có cái sự kết nối nào giữa cái chuyện mà thấu hiểu bản thân thông qua câu chuyện mà kết nối với cái sức khỏe của mình không chị?
Trước kia Yên xuất phát từ một cái ngành mà nó quan tâm tới sức khỏe cơ thể và vật chất nhiều hơn là tinh thần, là y khoa. Nhưng học hỏi lâu dài và được tiếp xúc với càng nhiều người thầy lớn và có kinh nghiệm, thì cái khái niệm mà gọi là tinh thần và thể chất, cái ranh giới giữa nó xóa nhòa dần. Và đến một lúc thì Yên đã hiểu ra là giữa cơ thể và tâm trí của chúng ta thật ra nó là một cái thể thống nhất, luôn luôn tương tác với nhau, tách rời nhau ra không được. Thành ra nếu như mình chỉ quan tâm tới cái này mà không quan tâm tới cái kia, là lúc nào mình cũng chỉ biết có một nửa vấn đề thôi, thì chẳng trách sao mà không hiệu quả. Mình cần phải biết cả hai, mind, body. Cái mối quan hệ tương tác giữa hai bên là chặt chẽ và liên tục xảy ra. Thì rất là khó để có một cái tinh thần lạc quan, vui vẻ và hạnh phúc khi mà ngày nào bạn cũng bận và cũng thiếu ngủ. Nhưng mà rất khó để mà ngủ ngon khi mà một cái gút mắt tâm lý của bạn cứ để đó mãi mà không bao giờ xử lý cả. Thì để cho đạt được cái người ta gọi là sức khỏe, trạng thái khỏe mạnh, thường xuyên chúng ta phải rà soát cả hai. Cơ thể có vấn đề gì không? Có đang tối ưu không? Có làm gì được cho nó không? Và tinh thần đang có chuyện gì? Có những gút mắt gì chưa được giải quyết? Hôm nay đã tới lúc và đã đủ năng lượng để mà đem nó ra xử lý chưa? Thì mình sẽ làm thường xuyên hai cái đó cùng lúc. Nãy giờ thực ra là em cũng như là những cái bạn khán thính giả sẽ nghe cái podcast này á, sẽ có thêm rất là nhiều cái kiến thức về, thứ nhất là về tầm quan trọng của cái gọi là hiện thực và sự của mỗi người và sự thấu hiểu bản thân. Và cái có ý nghĩa nhất á, đó là nãy giờ em cũng như mọi người đã học được khá là nhiều cái kiến thức cũng như là những cái tips để mà mình khai phá cái sự thấu hiểu bản thân tốt hơn. Cũng giống như là mình cũng học cái cách mà đối mặt những cái vấn đề, những cái trở ngại mà mình trong một cái xã hội và với cái nền tảng giáo dục và cái nền tảng văn hóa, mình có những cái hạn chế nhất định. Thì em nghĩ là sẽ rất nhiều người sẽ cảm thấy thoải mái hơn và được cởi mở hơn, đặc biệt với chính bản thân mình đó. Và em đặc biệt cảm thấy là cái điều mà rất là đáng được highlight, làm rõ ở đây á, đó là cái chuyện là mình phải học cái cách tôn trọng thế giới bên trong mình, thế giới nội tâm của mình, cảm xúc của mình, và học cách thể hiện nó ra. Và mình phải có một cái trách nhiệm, học cái cách thể hiện. Vì đó là một thói quen nó rất là tốt, nó rất là hữu ích cho chuyện phát triển của mình về tính cách cũng như là phát triển về cái đời sống tinh thần của mình, sức khỏe tinh thần của mình. Và đây là những bài học thật sự là có ý nghĩa và rất là có giá trị. Và đến cái câu hỏi cuối cùng của cái podcast hôm nay, em muốn đặt một câu hỏi mang tính chất cá nhân. Cái hành trình để tìm hiểu và thấu hiểu bản thân của chị Phi Yên đã diễn ra như thế nào? Có những giai đoạn hay cột mốc quan trọng nào không? Và chị đã áp dụng những cái gì mà chị đã chia sẻ với Edutation, với Trạm Giáo dục? Nếu như mà mình chia sẻ câu chuyện của bản thân mình á, thì phải nói đó là một câu chuyện không có được thuận lợi. Hầu hết những gì mà mình học được ngày hôm nay á, nó khởi sự bằng việc mình đã làm sai trước, sau đó mình nhận hậu quả của nó, rồi may mắn nó đến ở cái đoạn sau là mình đã tìm được cái hiểu biết cần thiết để biết rằng là cứ tiếp tục như vậy thì không ổn, mà học được cái cách đi đúng là như thế nào. Chẳng hạn như về mặt hiểu bản thân mình đi, 20 mấy năm đầu tiên của cuộc đời á, là hầu như cái nỗ lực và cố gắng của Yên hoàn toàn hướng về thế giới bên ngoài để mà đạt được những điều mà thế giới bên ngoài đòi hỏi ở mình. Mình rất cố gắng tiêu tốn rất nhiều năng lượng, trả giá bằng thật là nhiều cảm xúc tiêu cực dồn nén bên trong cái tâm hồn của mình. Nhưng mà lúc đó mình không nhận biết. Thì lúc đó thế giới nhìn mình vẫn là một con ngoan trò giỏi, tương đối là hoàn thành được những cái trông đợi của gia đình và của những cái người mà dạy dỗ mình. Nhưng mà rõ ràng có cái gì đó không ổn. Đôi mắt của người này càng ngày càng không còn sáng nữa, tâm tính ngày càng bất thường,
và bắt đầu là có những cái giai đoạn là tại sao năng lực thì có nhưng làm việc không được. Thì điểm mốc quan trọng của mình đó là vào năm 26-27 tuổi. Trong y khoa lúc đó mình cũng đã xong thạc sĩ rồi và đang bắt đầu tiến sĩ. Thì cái bất ổn nội tại của mình sau quá nhiều năm dồn nén, nó biến thành một cái cơn sụp đổ về mặt tinh thần và thể chất. Mình bận rất nhiều và cảm xúc lúc đó thì giống như là vào một cái cơn trầm cảm nặng. Thì mình đã phải tạm ngưng công việc, tạm ngưng việc học hành lại để đi tìm hiểu xem là có cái gì không ổn đối với tôi, chăm sóc mình như thế nào để đứng lại, tiếp tục đoạn đường. Thì được các bác sĩ, các nhà tâm lý trò chuyện thì lúc đó mình mới có được cái nhận thức của tất cả những điều mà nãy giờ kể với mọi người. Mình đã không hiểu bản thân mình quá lâu, chỉ có cố gắng học những cái quy luật để mà hoàn thành tốt công việc, việc học hành của mình thôi. Nhưng mà sự thất vọng, mệt mỏi, buồn nản thì mình không thừa nhận nó có trong lòng mình, cứ đè nén nó xuống cho đến khi nó thành một cái khối quá nặng thì không thể gồng nổi nữa. Thì rất nhiều bạn trẻ ở cùng cái độ tuổi 26, 27 giống như mình thời đó, Yên nghĩ là cũng trải qua một cái cơn sụp đổ tương tự. Đơn giản là đến cái độ tuổi đó thì cái gánh nó đã trở nên quá nặng, mang không nổi nữa. Mà không phải ai cũng may mắn là hồi phục được sau cái cơn đó, hiểu được là từ nay trở đi mình phải biết rằng cái thông điệp nội tâm của mình cũng quan trọng, rằng mệt thì phải ngủ, rằng buồn thì phải nói ra, giận cũng phải nói ra để xử lý, để giải quyết thì các mối quan hệ nó mới cải thiện một cách thật sự được. Thì từ đó trở đi là mình tự đọc sách về tâm lý nhiều hơn, cho đến một lúc quyết định học luôn cái ngành thứ hai trong cuộc đời, đó là tâm lý học. Để đến ngày hôm nay Yên lại ngỡ ngàng nhận ra một chuyện là đa số những gì mình học được trong những năm vừa qua nó không phải quá phức tạp đâu. Nó là về bản chất con người của mỗi chúng ta thôi mà. Ai cũng biết nhưng mà chưa có hệ thống. Vậy thì tất cả những kiến thức về tâm lý học đó mình có thể từ từ tìm hiểu và biết được nó từ những năm tháng còn rất trẻ. Không nên để cho nó đã sai thật là sai rồi mới phải đập bỏ để xây lại từ đầu. Con đường đó nó đau đớn lắm. Thì Hùng có những câu tâm đắc nãy giờ khi mà mỗi một lần gợi ý ra thì Yên đều mở câu chuyện được nói rất nhiều. Thì Yên cũng muốn gửi một cái câu mình rất tâm đắc trong chuyện thấu hiểu bản thân như thế này: không có điều gì thuộc về con người mà lại xa lạ đối với tôi. Trên cái chuyện mà chúng ta đi tìm hiểu chính bản thân mình, chúng ta sẽ nhận ra rốt cuộc mình là một con người. Tất cả những gì mà loài người có thể cảm thấy, tôi cũng có thể cảm thấy. Vậy đừng có giấu, đừng có không thừa nhận. Và mình không biết là mình sẽ tìm thấy cái gì ở trong cái phần bóng tối của chính mình. Thì chúng ta có thể nói chắc một điều là ở trong đó chứa toàn những thứ rất con người, không có gì lạ đâu. Em rất cảm ơn chị Phi Yên. Em nghĩ là rất là cảm ơn chị Phi Yên đã dành ra rất là nhiều năm, em nghĩ là gần 2 thập kỷ đúng không chị, để nghiên cứu về y học, nghiên cứu và sau đó là nghiên cứu về tâm lý, và dùng cả chính cái trải nghiệm bản thân để chia sẻ những cái điều rất là quan trọng mà rất là đơn giản có thể ứng dụng được cho những cái người may mắn có thể nghe được cái podcast này. Và em cũng rất là cảm thấy biết ơn chị đã nhận lời chia sẻ với em, chia sẻ với Education trạm giáo dục từ Vietcetera. Em nghĩ là trước khi để kết thúc cái buổi nói chuyện này em cũng xin Hùng và cùng chị Phi Yên xin phép được gửi một cái thông điệp cho tới tất cả những cái bạn lắng nghe là chúng ta dành rất nhiều thời gian để tìm hiểu thế giới bên ngoài, nhưng có lẽ chúng ta đang dành quá ít thời gian để tìm hiểu về thế giới bên trong của chính chúng ta. Mà thật sự chúng ta nên dành nhiều thời gian hơn cho thế giới bên trong. Chúng ta nên tìm hiểu bản thân, lắng nghe bản thân, thấu hiểu bản thân. Vì khi chúng ta thấu hiểu được bản thân, chúng ta thấu hiểu được cái hiện thực mà chúng ta thấy chúng ta sẽ dần dần học cái cách thấu hiểu tốt hơn cái thế giới bên ngoài, những cái mối quan hệ quan trọng của chúng ta, xã hội của chúng ta. Và một cái thông điệp rất quan trọng mà Hùng tin rằng mọi người cũng thấy được trong cái chia sẻ của chị Phi Yên là
Thực ra mọi thứ cảm giác nó rất là con người. Chúng ta đừng có đè nén nó. Em hy vọng là hôm nay á, chị Phi Yên, sẽ rất nhiều người khi mà nghe được cái podcast này á, sẽ có thở phào nhẹ nhõm á, sẽ trút được cái gánh nặng á. Mà họ nhiều khi họ không dám chấp nhận, họ không dám đối mặt. Họ nghĩ đó là sai. Họ nghĩ là đó là những cái khoảng tối trong họ. Vì nếu họ biết rằng đây là cái gì đó rất là con người, và cái cách tốt nhất để cho họ có thể rời khỏi những cảm xúc đó là họ chấp nhận đó. Và hy vọng mọi người từ ngày hôm nay, từ khi nghe hết cái section này, mọi người hãy trân trọng những gì chị Phi Yên chia sẻ bằng cách là hãy bắt đầu với bằng sự thấu hiểu bản thân. Đó là điều quan trọng nhất mà điều chúng ta cần phải học được trong cuộc sống. Rất là cảm ơn chị Phi Yên. Rất là cảm ơn mọi người đã lắng nghe tập thứ 5 của Trạm Giáo dục của Education, và hy vọng mọi người sẽ có được nhiều cái bài học và nhiều cái cảm nhận hữu ích cho bản thân. Và hẹn gặp lại mọi người vào thứ Tư tuần tiếp theo để cùng đến một cái chủ đề cũng rất là thú vị khác. Xin chào và hẹn gặp lại.